はい。じゃあ今日はホーチミンに来てます。そこでホーチミンで一番有名なブロガー、福マクさんに今日は来てもらって、今からちょっとどうしてベトナムに来たのかとかインタビューしていこうと思います。Các bạn ơi, Phúc Mộc đây. Chào mọi người, mình tên là Phúc Mộc. Mình là một người nước ngoài sống ở Việt Nam hơn 7 năm rồi. Nhiều người gọi mình là người đẹp trai nhất Sài Gòn. Đẹp trai nhất Sài Gòn. Nhưng mà sự thật là mình khá là kiềm tốn. Đã có bộ râu dài nhất ở Sài Gòn. Nhưng mà vấn đề là lấy vợ rồi. Sau khi kết hôn phải cắt râu ngang. Đó là một giống như một hợp đồng với vợ, đặc biệt là bố của vợ. Một ngày trước cưới vợ, bố vợ nói với Phúc rằng cạo hết đi, cạo hết râu đi. I said, well, bố ơi, we're gonna hủy đám cưới này, we're gonna cancel this whole thing. Không, maybe ngắn hơn, but không. So kể từ đó Phúc có bộ râu ngắn hơn. Trước đó là ở đây. Chứ rất là có thể Đúng rồi. But trước khi lấy vợ. Trước khi lấy vợ, dâu của Phúc là giống như là thâm hồn của Phúc. Spirit. Đúng rồi. Like in other word, tinh thần, I think tinh thần. Tinh thần. Spirit. Exactly. Thay vì cũng có tóc mọi người ơi. Không biết nếu mọi người nhận ra, nhưng mà Phúc là người đầu trọc, không có tóc ở đây, vì vậy mọc một bộ râu đẹp như thế này. One more close shot. Yeah. Oh. Can I touch? Of course. You are spirit. Rửa tay chưa? Chưa. What? Không sao. Người ta trên đường luôn chạm vào râu của Phúc. And đó là một đặc trưng về Việt Nam mà giúp Phúc làm quen với văn hóa ở đây. Nhiều người không sợ, không lo lắng về chạm vào người khác, người lạ, you know. Ở Mỹ không đi đến vào một người và chạm vào họ, nhưng mà nếu chưa làm quen. Nhưng mà ở Việt Nam nhiều người chạm vào râu của Phúc, bắp tay của Phúc sẽ tay to quá. Mà cứng quen rồi đúng không? Đúng rồi. So, rất là quen với văn hóa ở đây, rất là bình thường mà. Vì sao Phúc Mộc đến Việt Nam? Đó là một câu hỏi tốt. Sự thật là Phúc rất thích công việc cũ của mình ở Mỹ. Phúc là bartender. Bartender? Làm môi trường quán bar. And lúc đó Phúc đang kiếm nhiều tiền nhất trong đời của Phúc. Nào, không phải là nhiều tiền nhất so với người khác, nhưng mà đối với Phúc là một sinh viên trường đại học, luôn làm ở nhà hàng. Mình bắt đầu bartender, kiếm nhiều tiền. Nhưng mà một ai đó nói với Phúc rằng hãy dạy học ở một nước ngoài. Phúc chưa bao giờ suy nghĩ về điều này. Nhưng mà sau đó Phúc bắt đầu nhìn tất cả lựa chọn. Ví dụ nước Tây Ban Nha, nước Hàn Quốc, nước Nhật Bản. And Phúc không biết gì về sự nghiệp này. Nhưng mà sau khi học nhiều, hình như Việt Nam là tốt nhất để dạy tiếng Anh. Nào, Phúc muốn nói rõ ràng cho mọi người. Phúc ra một video về tại sao Phúc lại đến Việt Nam. And nhiều người bình luận, không phải là trên video của Phúc, nhưng mà Phúc thấy ở một trang web khác bình luận là cái tháng này không kiếm được tiền ở Nhật Bản, ở Hàn Quốc, phải đến Việt Nam. Không phải. Ý của Phúc là tất cả mọi thứ, văn hóa này, đồ ăn này, tiền này, người dân này, tất cả là lý do tại sao Phúc đến Việt Nam. Phúc không đến đấy để kiếm tiền. Nếu Phúc muốn kiếm nhiều tiền thì Phúc đi làm việc ở một trường học quốc tế, International School. Nhưng mà không quan tâm, Phúc thích dạy tiếng Anh ở trung tâm của mình. Ngoài ra Phúc rất thích làm MC, YouTube, TV, and bây giờ đóng phim. Nhưng mà ý của Phúc, we got off topic. Ý của Phúc đến Việt Nam để dạy tiếng Anh.
But sau 1 năm rưỡi ở đây gặp vợ, bắt đầu hẹn hò với vợ. And then bây giờ có nhiều công việc. Công việc chính là chồng tốt. Chồng tốt. A good husband. Chồng tốt. Bây giờ Phúc vẫn dạy tiếng Anh con. Đúng rồi, đúng rồi. Thật ra đấy là một ngày đặc biệt hôm nay. Vì hôm nay Phúc về lớp dạy trực tiếp in person. Thám thanh không dạy trong một lớp. Là online thôi. Online thôi. Thám thanh mọi người ơi, lâu lắm rồi Phúc không về lớp. Vấn đề là trong giãn cách xã hội, Phúc tập tạ nhiều, you know, xây cơ, nhưng mà không làm cardio gì hết và bị lên ký nhiều. Câu trả lời cho em là yes, anh dạy tiếng Anh 7 năm liền, 7 years now. Điều gì khiến Phúc Mập ngạc nhiên về sự khác biệt trong văn hóa yêu đương giữa người Mỹ và người Việt? So, với câu hỏi này là yêu đương là nói về cảm tình, like love. Nói chung là love. Okay. So, nếu các bạn đang xem video này ở Mỹ, có lẽ không vui với câu trả lời của Phúc. Nhưng mà Phúc nhận ra sau khi đến Việt Nam là văn hóa của nuôi con gái rất là khác nhau đối với Mỹ. Phúc đã là sinh viên, khi Phúc còn ở trường đại học, Phúc thấy nhiều trẻ trâu. Biết là trẻ trâu không? Okay. Ví dụ có một cô gái 18 tuổi sống một mình và đi đến một tiệc, một party và uống nhiều bia, uống nhiều rượu và xỉu luôn. Lại có sofa như thế này ở một nhà của người lạ, không biết là ai, just đang ngủ luôn. And trong trường trung học high school, Phúc không uống bia. So Phúc chưa đi đến một số tiệc but ai không uống bia, không uống rượu. So chưa làm quen với văn hóa này. Nhưng mà ở Mỹ hết các nơi ở Mỹ có văn hóa như thế này. Nhiều người ở trường đại học rất là say, không tự kiểm soát. And khi Phúc đến Việt Nam, tất nhiên có người 18 tuổi uống bia, nhưng mà nhiều người sống với bố mẹ, sống ở nhà luôn. Và Phúc có nhiều đồng nghiệp là cô gái sinh viên, cô gái sinh viên, anyway, college students that are girls. And I say, sống với bố mẹ, sống live with your parents. Khi nào di chuyển nhà? They say, khi lấy chồng. When I got married, what? I gặp cô gái sống ở nhà là 28 tuổi, 29 tuổi. Phúc cảm thấy khá là bất ngờ. And giống như vợ của Phúc, nhưng mà vẫn sống với bố mẹ. Đúng rồi. Nào, giống như vợ của Phúc, nào, mặc dù bố mẹ của vợ sống ở Mỹ, nhưng mà vợ sống với anh trai và chị gái. And khi bắt đầu hẹn hò, and she said, phải đi về nhà trước khi nửa đêm, before midnight. Đó là điều làm Phúc bất ngờ, ngạc nhiên nhất về văn hóa what you say, yêu đương. Mình hiểu rồi. Đối với mình thì kiểu ở Việt Nam thì con gái Việt Nam muốn đón nhiều. Đón là gì? Đón pick me up. Đón. Yes, đúng rồi. Ai đồng ý. May mắn là vợ của Phúc đã sống gần nhà của Phúc. Lúc mà trước khi yêu nhau với con gái Việt Nam, thì con gái Việt Nam hay nói không sao đâu, không cần đón đâu. Mà nếu mà đón thì thế á, come on. Nhưng mà sau khi yêu nhau, hôm nay mệt quá, hôm nay không đón được thì chỉ tập. Vì sao? Thế thì hôm nay không đi chơi nữa. So yes, dối. Yes. Phúc làm quen với văn hóa này, but không sao đâu. Vợ chăm sóc Phúc nhiều thứ.
bộ Phúc Mập cho Phúc Mập điều gì nhỉ, kiểu trao đổi Well, đây là một điều về văn hóa Việt Nam mà Phúc rất thích. Phúc thấy là cách chăm sóc gia đình của vợ. So vợ có cháu gái và cháu trai, nephew and niece, and Phúc thấy là cách chăm sóc cho họ, chăm sóc cho bố mẹ khi bố mẹ về Việt Nam, chăm sóc là dọn dẹp nhà và nấu đồ ăn, và giống như là văn hóa xoay quanh gia đình. And when I thấy điều này, and I said wow, nếu lấy vợ ở đây là phụ nữ hoàn hảo cho mình, tại vì it's tất cả mọi thứ mà một đàn ông muốn trong vợ. Không muốn vợ là rất là hở hang, là đi chơi nhiều, là vẫn là trẻ trâu nhiều, là đi nhiều tiệc và rất là say. Không muốn lấy vợ như thế này. Mọi người khác nhau. Phúc không phán xét người có vợ như thế này. I just said đối với mình, đối với đàn ông này, Phúc muốn một vợ là tập trung vào gia đình. So khi Phúc thấy điều này trong vợ sẽ hoàn hảo. But it's rất là phổ biến trong văn hóa Việt Nam, không chỉ là vợ của Phúc mà còn nhiều phụ nữ Việt Nam như thế này. And đó là sao Phúc rất là vô ý với văn hóa này. Valentine thì như thế nào? Thường là ví dụ ở Nhật, con gái Nhật tặng cho con trai sô cô la. Really? Ở Mỹ như thế nào? Ở Mỹ con trai tặng cho con gái giống như Việt Nam. Đúng rồi. But ai thích văn hóa nhất bây giờ là đi du lịch ở Nhật Bản Valentine's này. Thì trong món Việt thì Phúc thích món nào nhất? Thì thích của Phúc là bún bò Huế. Rất thích bún bò Huế. I know ở ngoài Bắc, ở Hà Nội có ít hơn so với đây. Có but like ít hơn Sài Gòn và tất nhiên là Huế. Và ngoài ra bánh xèo, tất nhiên là phở, là gỏi cuốn, là bánh khọt. Có bao giờ ăn bánh khọt chưa? Xem rồi nhưng mà chưa ăn. Con em thì sao? Em nghĩ gì về đồ ăn Việt Nam? Em thì em rất thích đồ ăn Việt Nam, bởi vì lý do em đến Việt Nam là đồ ăn Việt Nam. Em rất quan tâm đến nấu món Việt. Thích nhất là món gì nhỉ? Chắc là phở. Ok. Phở cũng ngon. Phở nhưng mà phở cũng nhiều luôn, kiểu phở chiên. Ở đây có phở chiên. Like phở sao? Phở sao nó hơi khác. Phở chiên là chiên thật. Ok. Hiểu rồi. Nên Phúc làm một phim bộ đặc biệt về phở, tại vì Phúc rất thích phở. I also like it. Phúc đến đây đến 7 năm rồi đúng không? So với 7 năm trước, Việt Nam đã thay đổi như thế nào? Wow. Đặc biệt là thảo điện ngầm. Thảo điện ngầm. Okay. So khi Phúc đến đây, họ chưa bắt đầu công trường thảo điện ngầm ở Sài Gòn. Nhưng mà hiện tại gần 8 năm sau vẫn xây dựng nó. So hy vọng là sẽ sống rồi trước khi Phúc không ở Việt Nam, không có ở Việt Nam trong tương lai, không biết. Nhưng mà ngoài ra Phúc thấy là 2 năm trước là vẫn có nhiều người đi du lịch, and đối với anh, Việt Nam bắt đầu thay đổi là đứng số 1 là du lịch ở Đông Nam Châu Á, Southeast Asia. Okay. So trong năm 2014 Phúc bắt đầu ở nước Thái Lan, and lúc đó Thái Lan là phổ biến nhất với người đi du lịch ở Đông Nam Châu Á. Nhưng mà điều này đang thay đổi. Phúc thấy là nhiều người đang nhận ra là Việt Nam là untouched beauty. Okay? Where it's một nơi khá là đẹp. 2 năm trước Việt Nam đang bắt đầu là
đường số 1 trên Đông Nam Á for du lịch. Nhưng mà vấn đề là mùa dịch là COVID-19. Nghe chưa? Okay. So in those 2 years, trong 2 năm qua không có du lịch, không có ai đến đây để vacation. So Phúc nghĩ là trước đó Việt Nam đang phát triển nhiều hơn trong du lịch, nhưng mà sau khi Việt Nam mở cửa lại, Phúc nghĩ là Việt Nam sẽ take over, sẽ là số 1 thật, you know, khi về điều du lịch. Em nghĩ là Hội An hả? Chắc Phúc đi du lịch nhiều rồi nhỉ? Trước mùa dịch năm rồi. I đi nhiều lần. Do you want me to kể ra không? Có. Okay. Alright, mọi người ơi, we'll bắt đầu từ miền Nam lên miền Bắc. Phúc đi Cần Thơ 3 lần, Mỹ Tho 2 lần, Bến Tre 1 lần, Phú Quốc 2 lần, Vũng Tàu 2 lần, Mũi Né 2 lần, Đà Lạt 6 lần, Nha Trang 3 lần, Quy Nhơn 2 lần, Hội An, Đà Nẵng, Huế 3 lần, Phong Nha 1 lần, Hà Nội 4 lần, Ninh Bình 1 lần, Hải Phòng, Cát Bà 2 lần, Sapa 1 lần, Hà Giang 1 lần, và ngoài ra and then xung quanh Long An và miền Tây just đi bằng xe thì nhiều thế. Nhiều quá. luôn đi hay hẳn. Kỷ niệm đáng nhớ nhất trong thời gian Phúc sống ở Việt Nam là gì? Ai có nhiều kỷ niệm, nhiều lần mà Phúc rất nhớ, nhưng mà bắt đầu với vợ. Okay, so khi Phúc bắt đầu hẹn hò với vợ, Phúc nhận ra là wow, nếu tiếp tục, nếu lập mối quan hệ với cô gái này, Phúc phải nói chuyện với gia đình của cô ai. Mặc dù vợ của Phúc biết nói tiếng Anh, but gia đình không biết nói tiếng Anh. So you know, trường hợp này sẽ khá là kỳ cục, weird, you know. Mọi người đang ăn tối, Phúc là chỉ là một người nước ngoài thôi, ngồi đây yên tĩnh không nói gì, tại vì không biết nói gì. So lúc đó Phúc bắt đầu học tiếng Việt với một giáo viên tiếng Việt, and kể từ đó Phúc khả năng tiếng Việt của Phúc phát triển nhiều hơn. Nhưng mà một kỷ niệm nữa là vợ và bạn thân của Phúc nói với Phúc rằng hey Phúc ơi, bắt đầu một kênh YouTube. Có người làm YouTube ở đây but khá là chán. Họ không có tính cách vui tính. You know, Phúc là người vui tính và sẽ làm nhiều người cảm thấy giải trí và cũng biết nhiều về văn hóa Việt Nam, mình cũng biết nói tiếng Việt. Bắt đầu một kênh YouTube và I said okay. So lúc đó là 2018 ở Hàn Quốc. Bạn của Phúc sống ở Hàn Quốc, vợ và Phúc đã thăm bạn ở Hàn Quốc. And khi Phúc về Việt Nam bắt đầu liền, and trong 4 tháng có một video đi lên viral. Yeah, là Phúc mặc và bè đặt con gà. So trong 4 tháng sau khi bắt đầu kênh YouTube của Phúc có bè đặt, and lúc đó là tất cả thời báo ở Việt Nam liên hệ với Phúc và muốn phỏng vấn. And lúc đó là thời gian mà tiếng Việt của Phúc phát triển quá nhiều. Tại vì mỗi ngày giống như này, literally like một ngày phỏng vấn với phóng viên này, một ngày phóng viên với thời báo này bằng tiếng Việt. Yeah, bằng tiếng Việt luôn. And sự thật là Phúc không nghĩ là tiếng Việt của mình giỏi, không nghĩ như vậy. Lúc đó đến anh nhận ra khi thấy bản thân mình trên TV và nói được, it's okay. You know, không phải là lửa loát, không phải là trội chảy, but đủ rồi. You know, so trải nghiệm này về bắt đầu một kênh YouTube ở Việt Nam và lên TV ở Việt Nam làm cho Phúc học nhiều tiếng Việt hơn và nhiều động lực hơn ở bên trong để học nhiều hơn. Thế bây giờ mục đích của Phúc Mộc là gì?
Mục đích á? Mục đích năm nay kiểu Năm nay hả? Oh. Ok, so trước đó Phúc đặt mục tiêu về bao nhiêu người đăng ký hoặc bao nhiêu lượt xem trong một năm. And mặc dù đây là một phương pháp tốt nhưng không phải là thực tế, it's not realistic. Tại vì Phúc học từ creator khác là Phúc không thể kiểm soát bao nhiêu người đăng ký kênh của mình, không thể kiểm soát YouTube làm gì với video của Phúc, có thể làm viral, có thể không làm viral. Nhưng mà Phúc có thể kiểm soát là nội dung của anh. Phúc có thể tạo ra video gì, video có giá trị, có giải trị, có một purpose, I guess, mục đích cho khán giả của mình là tạo ra nội dung có ý nghĩa cho mọi người đang xem. Nếu Phúc kiểm soát điều này và tiếp tục ra video trên kênh của mình thì biết rồi sẽ phát triển, sẽ lần lên trên mọi trường YouTube. So I guess mục tiêu trong năm nay là tiếp tục tạo ra nội dung có ý nghĩa cho mọi người xem. Làm video. Mà có quay phim nữa không? Like phim thật hả? Không phải là Phúc quay, but nếu có đạo diễn hay là nhà sản xuất nào mà muốn Phúc xuất hiện trong phim của mọi người, cho Phúc biết, liên hệ đi nha. Liên hệ nha. Nếu một ngày nào đó Hức trở về Mỹ thì Hức sẽ nhớ Việt Nam không? Tất nhiên. Phúc cảm thấy là Việt Nam là quê hương thứ hai của mình. Nào, những người đến đây và trải nghiệm 1 năm, 2 năm dạy tiếng Anh hay là just du lịch ở Việt Nam. And nếu có trường hợp như thế này thì Phúc sẽ cảm thấy bình thường về Việt Nam. Nhưng mà ở Việt Nam, cuộc đời, cuộc sống của Phúc thay đổi nhiều. Phúc đã là tự tin rồi, khiêm tốn but tự tin. But I thay đổi là một người rất là tự tin. Là Phúc đã xuất hiện trên TV ở Mỹ rồi, không phải là chương trình, không phải là diễn viên, just phỏng vấn, stuff like that. But sau khi đến Việt Nam và bắt đầu lên TV nhiều bây giờ là không cảm thấy lo lắng. You know, giống như là người nói phía trước nhiều người MC boxing lần đầu a little lo lắng, nhưng mà bây giờ Phúc làm WBA Asia boxing event and có mấy trăm người đang xem trực tiếp và nhiều người đang xem online trực tiếp. And bây giờ là không quan tâm nữa. So Phúc thấy là sẽ rất nhớ Việt Nam nếu có bao giờ đi đến Mỹ, đi với Mỹ. Tại vì Việt Nam giúp Phúc thay đổi và phát hiện phát hiện bản thân mình nhiều hơn. Thì nếu mà về thì điều gì nhớ nhất? Điều gì ở Việt Nam? Điều gì? Đối với Phúc là môi trường thoải mái. I cảm thấy là mọi người ở đây khá là thân thiện đối với mình. Tự nhiên. Họ rất là tự nhiên nói chuyện. Very natural. Yes. Anh ơi, em muốn đi quán này mà đi đường, cho em chỉ đường này. Rất là tự nhiên. Nào, có bao giờ có người Việt nghĩ là em là người Việt chưa? Có nhiều. Vì bây giờ em cắt tóc cũng hơi giống người Việt. Hức có câu hỏi về Nhật Bản không? Đi đến Nhật Bản hả? Đi đến Nhật Bản hay là về Nhật? Yes. Nhật. Có câu hỏi gì không? Yes. Vợ của Phúc, giấc mơ của vợ là đi đến Nhật. And Phúc rất thích Nhật. Nếu Phúc có thể đi đến một đất nước nào ở châu Á bây giờ là Nhật, chắc chắn là Nhật. For sure. Thank you so much. It's good. That's it. Thank you so much. Thank you, Kiki. Thank you mọi người. Mọi người, các bạn hãy đăng ký kênh của Phúc Ngọc nhé.
Tất nhiên kênh của Kiki mọi người ơi. Không có nhiều người nước ngoài lắm YouTube ở Việt Nam, nhưng mà có một số người rất là thú vị. So hy vọng mọi người sẽ đăng ký và ủng hộ. Hẹn gặp lại and chúc mừng năm mới. Good năm mới. Bye bye.